nằm á. Đúng rồi. Nè. Thế là ở bên đấy anh, bên Sông Đỗ à? Cái nhà 61 người bán hàng ở bệnh viện Giã Chiến. Em một được cái đấy hết. Kiến như vẫn ở đấy anh. Không phải nhắc được về hả? Mà học F1 là vào học. Hai hôm đầu thôi. Hai hôm đầu. Mà nhầm còn đến ngày 3 bắt đầu nó đỡ nó cũng sốt rồi đi không sợ. Thì bà lại riêng. Bị sốt thì không có người phá, Đúng rồi. sốt cao liên tục. Đúng rồi. Tức là con trẻ con nó bị sốt cao nó không hạ được luôn ý. tức là uống thuốc xong thì bắt đầu nó hạ thì bắt đầu là bà ngủ được. Tại vì nó cũng được 4 đến 6 tiếng mà. Vì Thì cứ thằng bà cứ để chuông rồi là tầm 3-4 tiếng là dậy xem có sốt không. Đấy. Sốt thì bắt đầu lại uống lại sốt tiếp. cái trăm người F0 cũng nhiều người không cẩn thận là cũng là Mình dính. thấy là chỗ mẹ đợt nó đỉnh điểm dịch kia bảo sao mẹ y tá giết cứ mẹ chăm tập bền thì em bảo bây chăm một người mình đã thấy mệt rồi, bây giờ mẹ một người nó chăm đến mẹ 100 người thì đỡ làm nào được. Quá tải. Nhưng miền Bắc mình đỡ được tiêm hết rồi. Nên Cái đợt mà đỉnh điểm ở miền Nam kia là làm gì trong được miền Nam là ngoài Bắc là bắt đầu là đang tiêm thôi. còn tiêm. Nên vì sao miền Nam nó chết nhiều? Mình thì vẫn chết nhưng mà chết nó sẽ ít. Chưa có kháng thể trong người.